Hello và chào mừng các bạn đến với kênh giải trí của mình. Tựa game Golden of Victory, Nikki hiện đang khá là hot trên cộng đồng game thủ. Sau khi tự tay trải nghiệm tựa game này trong khoảng một tuần, mình đã phát hiện ra 9 mẹo nhỏ khá là hay, chắc chắn sẽ giúp ích rất nhiều cho các bạn mới chơi, hoặc có thể nhiều bạn vẫn chưa biết. Thôi không dài dòng nữa, chúng ta cùng bắt đầu nào. Mẹo đầu tiên là Rush Story, nghĩa là hoàn tất thật nhanh cốt truyện chính. Chắc chắn nhiều bạn sẽ hỏi, tại sao không tập trung vào lực sự kiện phụ mà lại là nhiệm vụ chính? Thực chất game hiện đang có một event phụ, nhưng khá là khó vì yêu cầu lực chiến toàn đội rất là cao. Mình chỉ mới làm xong hơn nửa sự kiện. Tuy nhiên vấn đề ở chỗ, game Nikki khá là khác những game gacha khác, khi rất nhiều tính năng bị lock sau story. Nếu so sánh một người chơi tập trung vào cốt truyện và một người chơi chỉ hoàn tất event, thì chắc chắn những bạn chơi event sẽ bị thiệt thòi rất nhiều. Chúng ta hãy cùng nói rõ vấn đề này nào. Đầu tiên và rất là quan trọng, đó là nhà ở của các Nikki. Ở đây có chỗ phòng thủ giúp chúng ta thu nhập tài nguyên, tiền bạc dùng để nâng cấp chính. Nó có hai chức năng chính, đó là Wild và lấy theo ngày. Chức năng Wild mình sẽ nói về sau. Trụ phòng thủ của bạn có thể chứa tối đa tài nguyên trong vòng 12 tiếng thời gian thực. Mình sẽ nói sơ về từng căn nhà một. Căn ngày gửi Nikki làm nhiệm vụ phụ. Còn Academy giúp bạn nâng cấp các chức năng cơ bản để tăng thêm tài nguyên, vân vân. Recycle Room nâng cấp tất cả Nikki theo từng lát, cũng rất là quan trọng đó. Nói chung mọi căn nhà ở đây đều yêu cầu bạn phải liên cốt truyện chính đến một chương nào đó mới mở. Vì vậy việc Rush Story khá là quan trọng. Mẹo thứ hai chính là Wild mà mình đã nói lúc nãy. Nói nôm na nghĩa là giúp bạn lấy nhanh tài nguyên trong vòng 2 tiếng. Ở đây game cho bạn free mỗi ngày một lần. Lần thứ hai sẽ tốn kim cương, phụ liệu nâng cấp khá đổi trong nhiệm vụ chính. Thế nên mình khuyến khích các bạn nên Wild từ 2 đến 3 lần mỗi ngày. Lần thứ tư sẽ tốn rất nhiều kim cương nên mình nghĩ không cần thiết. Tiếp theo là mẹo cực kỳ độc đáo chỉ có trong game Nikki. Chúng ta có nhà Central giúp biến tất cả các level của Nikki được gắn vào lót bằng với level của Nikki thấp nhất trong 5 Nikki level cao nhất. Rất độc đáo đúng không nào? Điều này giúp chúng ta chỉ cần tập trung nâng level cho 5 Nikki. Những Nikki được chọn sẽ bằng level của những Nikki này. Thế nhưng đặc biệt ở chỗ, những Nikki chưa phá vỡ giới hạn level cũng sẽ bằng level của các Nikki đã phá vỡ giới hạn. Điều này giúp các SR Nikki chưa phá vỡ giới hạn bằng level của các SR Nikki đã phá vỡ giới hạn. Và thế là ta lại có mẹo thứ ba, đó chính là tập trung level cho những Nikki SR đã phá vỡ giới hạn. Trò chơi cũng có chức năng cho phép bạn reset level, giúp bạn lấy lại tài nguyên nếu lỡ nâng các Nikki SR. Thế nên đừng có lo lắng nha các bạn. Chức năng kết bạn trong game cũng có, nhưng lại cực kỳ hữu dụng hơn những game khác. Khi bạn gửi quà cho bạn bè, bạn sẽ nhận được điểm tình bạn được dùng trong cổng rút tướng riêng. Thế nhưng từng nghĩ cổng này cho tướng cùi, bạn sẽ có 2% nhận được Nikki SR có trong cái cổng dùng kim cương. Vì vậy hãy cố gắng ạt fan càng nhiều càng tốt. Như bạn đã thấy, hầu hết fan ở đây đều để full chỗ, chứng tỏ sức mạnh tình bạn ở game này cực kỳ cao đấy. Lonos hay còn được gọi là các vật phẩm bị thất lạc. Nhiệm vụ của người chơi đó là khôi phục lại tất cả. Các món đồ này thường nằm rải rác ở khắp mọi nơi và thường hay ở những ngóc ngách ít được chú ý tới. Các commander hãy cẩn thận và dò xếp hết mỗi chỗ, vì mỗi chapter thường có từ 5 đến 6 Lonos. Phần quà cho thành quả dò tìm này khá đa dạng, từ kim cương cho đến các đoạn sâu chắc, đặc biệt là những công trình mới giúp đô thị của bạn càng trở nên đẹp hơn. Bạn có thể trao đổi chúng bằng cách vào nhà của bạn, sau đó check phần Lost Note, xong rồi đổi lấy quà, thế là xong.
Side quest là một yếu tố không thể thiếu cho các tựa game thể loại RPG. Game Golden of Victory Nikki cũng không ngoại lệ. Người chơi có thể nhận và check nhiệm vụ phụ bằng điện thoại của mình. Bạn thường được nhận side quest sau mỗi lần hoàn tất một chapter, sau khi trải qua một loạt các đoạn đối thoại giữa hát và dòng. Tuy nhiên giúp người chơi có thể hiểu sâu hơn về thế giới của game. Sau đó bạn ấn nút Go, game sẽ tự hướng bạn tới vị trí làm nhiệm vụ phụ. Các side quest thường không khó nhưng cũng đa dạng, như tiêu diệt sạch kẻ thù, bảo vệ cứ điểm, vân vân. Sau khi hoàn tất, bạn vào lại điện thoại và lấy phần thưởng. Bình thường bạn hay nhận được các vé giúp tăng tình cảm cho một số loại Nikki nhất định. Vì Nikki cũng là waifu của các bạn, nên việc trao đổi, lắng nghe và trò chuyện là nhiệm vụ chính của các commander chúng ta. Ngoài các đoạn đối thoại với giọng dễ thương, bạn còn có thể tìm hiểu hơn về tính cách của cô nàng bằng một số chuyện quá khứ chưa được kể. Ngoài phần thưởng nêu trên, bạn còn nhận được thêm các vé tăng tình cảm của Nikki. Bạn có thể tìm thấy những đoạn đối thoại này ở trong chiếc smartphone của bạn. Khá tiện lợi đúng không nào? Mẹo thứ 8 đó là hãy vào shop thường xuyên và mua những vật phẩm được giảm giá. Mình cực kỳ khuyến khích các bạn vào Recycle Shop và mua hết những thứ được giảm giá. Chắc chắn bạn sẽ không cảm thấy hối tiếc về lựa chọn này. Hãy tin mình đi. Mẹo cuối cùng và cũng cực kỳ quan trọng, đó chính là hoàn tất các nhiệm vụ theo ngày và theo tuần. Đây là một yếu tố phải có trong các game gacha và Nikki cũng vậy. Số lượng nhiệm vụ phải hoàn tất theo ngày khá là nhiều, nhưng cũng không tốn nhiều thời gian. Những việc cơ bản như thu nhập tài nguyên hàng ngày, level up cho các Nikki, nâng cấp trang vũ khí, trò chuyện Nikki cực kỳ đơn giản. Những việc có yêu cầu cao hơn như hoàn tất story, cài nguyên liệu nhân cấp kill trong Stimulation Room, cho đến tấn công các con boss trong Interruption, và cuối cùng là leo tầng. Thế nhưng như mình đã nói khi mới bắt đầu game, bạn phải rush story thì mới mở những chức năng mới. Thế nên hầu hết các bạn không thể lấy hết các phần thưởng trong khoảng từ 2 đến 3 ngày đầu tiên mới chơi. Hoàn tất hết các nhiệm vụ theo ngày chắc chắn sẽ giúp các bạn kiếm được lượng kim cương không nhỏ. Đặc biệt là những bạn free to play có thể gacha được các em waifu mà mình muốn. Đến đây video của mình đã kết thúc. Nếu thấy hay thì đừng quên bấm like và đăng ký kênh để tạo động lực cho mình ra video mới. Chúc mọi người có một buổi tối vui vẻ. Hẹn gặp các bạn kỳ sau. Bye bye.